Anh ơi, đây là món gì đấy anh? Đây là gà nướng ống tre. Gà nướng ống tre đặc sản anh ạ. Đặc sản đúng không? Ok anh. Cưới lên là chụp ảnh chắc là mua hàng nhá. Cưới lên đi chị.